Jim ngồi lặng lẽ bên cửa sổ máy bay, đôi mắt già nua chất chứa bao ký ức, nhìn đăm đăm vào những tầng mây trắng lững lờ trôi phía dưới. Đã hơn 40 năm kể từ lần cuối ông đặt chân đến Việt Nam, nơi từng là chiến trường khốc liệt, nơi ông đã chứng kiến một cảnh tượng khiến tâm can ông day dứt đến tận hôm nay. Dù sống ở Mỹ yên ổn, có gia đình, con cháu đề huề, nhưng ký ức đó chưa bao giờ rời xa ông. Lần trở lại này không phải là một chuyến du lịch, cũng không phải để hoài niệm, mà là để đối diện với một điều ông chưa bao giờ dám đối mặt, một lời chưa từng nói, với một người ông chưa từng quên được trong những giấc mơ ám ảnh ông suốt bao năm qua. Năm 1969, khu rừng rậm rạp ở Đồng Nai ngập mùi thuốc súng. Âm thanh của trực thăng, tiếng súng nổ, tiếng gào thét vang vọng khắp nơi. Jim, khi đó mới 22 tuổi, chân ướt chân ráo theo đơn vị tiến vào một khu vực vừa xảy ra cuộc giao chiến khốc liệt. Mùi thuốc súng còn vương trên không khí ẩm mốc. Jim chưa kịp hiểu chuyện gì thì bắt gặp hai thi thể nằm cách nhau khoảng 10 mét. Một người lính Mỹ, một người lính Việt. Người lính Mỹ đã tắt thở, nhưng người lính Việt vẫn còn thôi thóp. Jim tiến đến gần anh lính Việt Nam và đứng chết lặng. Đây là lần đầu tiên anh nhìn thấy cảnh này. Tim anh đập thình thịch trong lòng ngực, tay run run. Cảm giác vừa sợ hãi, bàng hoàng, trộn lẫn đến nghẹt thở. Anh quỳ xuống cạnh người lính trẻ đang thôi thóp. Anh lính Việt Nam cố nhích ngón tay run rẩy, rút trong túi áo ra một tấm hình nhàu nát, là hình của một người phụ nữ và cô bé gái chừng 5 tuổi. Anh ta đưa cho Jim, rồi từ từ nhắm mắt lại, ra đi mãi mãi. Lúc đó Jim bủn rủn tay chân. Anh nhìn vào tấm hình thật lâu, nhận ra người phụ nữ là vợ và đứa bé chính là con gái của anh ta. Một người cha còn quá trẻ, người đã không còn cơ hội trở về để ôm con gái mình thêm một lần nào nữa. Jim đứng dậy, ôm tấm hình vào ngực. Xung quanh ông, khu rừng như chìm trong im lặng. Lá cây rơi lả tả. Một cơn gió nhẹ lướt qua mặt như một lời tiễn biệt. Khi tiếp viên hàng không thông báo chuẩn bị đến địa phận lãnh thổ Việt Nam, Jim tắt luồng suy nghĩ. Ông lấy ra từ ví một tấm hình đã được ép lại cẩn thận trong khuôn hình. Vẫn là gương mặt người phụ nữ và cô bé năm nào, nhưng giờ đã mờ đi bởi thời gian. Ông thì thầm với chính mình, tôi không biết hai mẹ con họ là ai, đang ở đâu, nhưng tôi phải tìm, ít nhất, để nói một lời, dù tôi không phải là người nổ súng. Ánh đèn máy bay tắt dần, Jim tựa đầu vào ghế, khép mắt lại. Trong giấc mơ chập chờn, ông thấy lại cánh rừng năm xưa, nơi một người đàn ông trẻ tuổi đã trao lại điều thiêng liêng nhất cho một người xa lạ. Năm 1974, sau Hiệp định Paris được ký kết, Mỹ bắt đầu rút quân khỏi Việt Nam. Jim cùng đồng đội được lệnh rời Việt Nam trở về Mỹ, khép lại những tháng ngày khốc liệt nơi rừng rậm Đồng Nai. Chiếc máy bay quân sự chở anh cất cánh, nhưng trái tim anh vẫn mắc kẹt ở lại đâu đó giữa cánh rừng ẩm ướt, nơi anh đã để lại một phần lương tri của chính mình. Trở về quê hương tiểu bang Tennessee, Jim bắt đầu một cuộc sống mới, nhưng chưa bao giờ thật sự bình yên. Đêm đêm, nhất là những đêm mùa đông giá buốt, khi tuyết rơi dày đặc phủ trắng ngoài cửa sổ, anh giật mình tỉnh giấc giữa cơn ác mộng. Trong giấc mơ, ông thấy đứa bé năm xưa, gương mặt bầu bĩnh nhuốm nước mắt, khóc gào bên thi thể người cha nằm bất động. Tiếng khóc đó như xé toạc tâm can anh, khiến những đêm dài trở nên lạnh lẽo và đầy ám ảnh. Những cơn mơ cứ lặp đi lặp lại suốt nhiều năm. Jim không thể quên được. Tấm hình cũ anh mang về từ chiến trường, giờ đã được ép cẩn thận trong cuốn sổ nhật ký, đã ố vàng theo năm tháng. Nhưng mỗi lần nhìn vào, trái tim anh lại đau nhói như vết thương không bao giờ lành lại. Thời gian trôi qua, Jim lập gia đình, có con, nhưng ngay cả khi ôm con gái mình vào lòng, anh vẫn không thể thôi nghĩ đến cô bé Việt Nam trong tấm hình. Máy bay hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Jim kéo chiếc vali nhỏ, tay nắm chặt tấm hình cũ được đặt trong ví da. Ông bước ra khỏi sân bay, hít một hơi thật sâu. Không khí Sài Gòn khác hẳn với mọi nơi ông từng đi qua, ấm áp ồn ào,
nhưng có gì đó gần gũi, lạ thường. Trên chuyến xe khách cũ kỹ rẽ về Đồng Nai, những hình ảnh năm xưa lần lượt hiện về, những con đường đất đỏ, những dãy cao su bạc ngàn, những mái nhà lợp tôn loang lổ. Tất cả như vẫn ở đó, chỉ khác là giờ đây, Jim đã không còn là chàng lính trẻ năm nào, mà là một người đàn ông tóc đã ngã bạc, đang đi tìm lời giải thích cho giấc mơ vẫn đeo đuổi ông suốt 40 năm qua. Jim bắt đầu hỏi thăm từng người, từ những người dân địa phương đến chính quyền xã, qua nhiều cuộc chuyện trò dài đăng đẵng. Cuối cùng, Jim tìm ra được ngôi nhà anh lính đó đã từng sống cùng gia đình trước khi ra trận. Khi Jim bước chân vào sân, thời gian như chững lại. Trước mặt anh, một người phụ nữ lớn tuổi tóc đã điểm bạc, khuôn mặt khắc khổ nhưng ánh lên nét hiền từ. Bà chính là vợ của người lính năm xưa, khi đó đang mang thai đứa con trai út khi chồng ra trận. Bên cạnh bà là hai anh em, một cô gái khoảng 30 tuổi, chính là đứa bé trong tấm hình đã ám ảnh Jim suốt cuộc đời, và cậu em trai nhỏ hơn vài tuổi. Cô bé gái hiện cũng có một bé gái khác. Jim nghẹn ngào không nói nên lời. Ông run rẩy móc từ ngực áo ra tấm hình cũ kỹ, đã bạc màu vì thời gian, trao lại cho người phụ nữ và đứa trẻ năm xưa nay đã trưởng thành. Cả ba nhìn chằm chằm tấm ảnh, rồi ngước lên nhìn Jim. Ánh mắt họ hiện lên sự sững sờ, đau đớn, nhưng cũng có sự cảm thông sâu thẳm, không ai kìm được nước mắt. Khi nhìn vào tấm ảnh, người mẹ bật khóc. Đúng rồi, là ảnh tôi gửi cho chồng tôi trước khi ông ấy nhập ngũ. Trời ơi! Cô con gái trong tấm hình đưa cho Jim ly nước và nói, bác ơi, ba cháu mất trong chiến tranh. Từ đó đến giờ, gia đình cháu không bao giờ biết chính xác ngày ông mất. Chỉ biết ông ra đi và không bao giờ trở về. Jim nghẹn ngào, lấy lại bình tĩnh rồi nói, tôi xin lỗi các bạn. Tôi không biết tên ông ấy là gì, nhưng tôi còn nhớ rất rõ ngày hôm đó, ngày 10 tháng 8 năm 1969. Đó là ngày sinh nhật của tôi, và đó cũng là ngày anh ta đã đưa cho tôi tấm hình này trước khi rời khỏi thế gian này. Người mẹ bật khóc nức nở. Vậy là hôm đó là ngày chồng tôi mất. 40 năm nay, chúng tôi chưa từng làm giỗ đúng ngày. Giờ thì tôi biết rồi, cảm ơn ông. Rồi bà bật khóc nức nở và nói tiếp. Chiến tranh đã cướp đi chồng tôi. Chiến tranh khiến ai cũng đau khổ. Cô gái, đứa bé trong tấm hình năm nào tiến đến, nhìn sâu vào đôi mắt của Jim. Cô òa khóc nức nở, rồi nhào đến ôm chầm lấy ông, gục đầu vào ngực ông như tìm lại hơi ấm của một người cha đã mất. Tiếng cô nghẹn ngào vang lên, cha, cha ơi! Tiếng gọi ấy khiến Jim chết lặng. Đó là tiếng gọi chưa bao giờ ông nghĩ mình có thể nghe được. Là tiếng gọi kéo sập mọi khoảng cách, hận thù. Cậu em trai cũng tiến đến quỳ xuống bên cạnh, vòng tay ôm lấy hai người. Những con người ở hai chiến tuyến ngày xưa giờ siết chặt nhau trong vòng tay để cho nước mắt chảy tràn, xóa tan những hận thù đau đớn đã đè nặng suốt mấy chục năm trời. Không còn biên giới, chỉ còn tình người, nỗi đau chiến tranh và khát vọng hòa bình, tha thứ. Chỉ còn vài ngày nữa là đến ngày 10 tháng 8, gia đình họ quyết định tổ chức ngày giỗ đầu tiên chính xác vào ngày đó, để linh hồn người lính được an nghỉ. Jim ở lại cùng mọi người dọn dẹp nhà cửa, chuẩn bị mâm cỗ, treo di ảnh, thắp hương. Họ quây quần bên nhau trong giây phút trang nghiêm, ai cũng nghẹn ngào. Trong suốt thời gian ấy, Jim không ngừng giúp đỡ. Ông sửa sang lại căn nhà đã cũ kỹ, thay mái ngói mới, sơn lại tường. Ông còn trích một khoản tiền tiết kiệm để hỗ trợ hai anh em con của người lính Việt Nam. Chính sự xuất hiện của ông đã mang đến cho gia đình ấy một niềm vui lớn lao, niềm tin rằng người cha, người chồng đã được nhớ đến, được tôn trọng và được chính người bên kia chiến tuyến cầu nguyện cho linh hồn mình an yên. Trong ngày giỗ, cả gia đình và Jim ngồi bên nhau, thắp hương trước di ảnh. Những giọt nước mắt không còn chỉ là đau khổ, mà là sự hòa lẫn, sự thanh thản, cảm thông và bao dung. Trước khi rời đi, Jim đứng lặng trước bàn thờ đơn sơ, nơi đặt tấm di ảnh của người lính Việt Nam mà ông đã mang theo trong ký ức suốt hơn nửa đời người. Ông chắp tay, cúi đầu rồi đốt 3 cây nhang. Mùi trầm lan nhẹ trong không gian tĩnh lặng. Jim nghẹn lại nhưng đầy sự chân thành. Tôi đã sống hơn 40 năm với ký ức của ngày hôm đó, ngày 10 tháng 8 năm 1969. Chiến tranh là điều không ai mong muốn, nhưng đôi lúc nó xảy ra.
Khi đứng ở hai bên chiến tuyến, chúng ta buộc phải nổ súng. Những viên đạn được bắn ra không phải vì hận thù cá nhân, mà vì hoàn cảnh, vì mệnh lệnh, vì nỗi sợ hãi. Nhưng xin đừng ai giữ mãi viên đạn hận thù khi chiến tranh đã trôi qua, bởi sau tất cả, điều còn lại không phải là chiến thắng, mà là nỗi đau, sự chia ly và sự đau khổ của hàng triệu người vô tội. Jim lặng lẽ rời khỏi nhà, bước qua lối cũ phủ đầy lá khô. Ánh nắng chiều xuyên qua hàng tre già, đổ bóng dài theo từng bước chân ông. Đằng sau là ba con người, những người từng ở phía bên kia chiến tuyến, đang cúi đầu tiễn đưa ông, không phải như một người lính, mà như một người cha, một người bạn, một phần của gia đình họ. Khi Jim ngồi trên máy bay trở về Mỹ, ánh mắt ông lặng nhìn qua ô cửa sổ, nơi những áng mây trôi lặng lẽ giữa trời. Trong lòng ông, một nỗi buồn mang mát lan nhẹ, không phải là nỗi buồn của kẻ ra đi, mà là nỗi buồn cho con người, cho chiến tranh, cho những số phận bị cuốn vào vòng xoáy oan nghiệt. Ông nghĩ về người lính Mỹ và người lính Việt Nam nằm xuống giữa khu rừng năm ấy, về cô con gái nhỏ năm xưa giờ đã là một người mẹ, về tấm hình cũ, về ánh mắt của sự tha thứ và tiếng gọi cha như xé lòng. Chiến tranh tàn khốc thật, nó không chỉ cướp đi mạng sống, mà còn gieo đau đớn chia ly và những ám ảnh suốt đời cho những người còn sống. Trên chiến tuyến, không ai thực sự thắng, người ta bóp cò không phải vì hận thù, mà vì hoàn cảnh, vì mệnh lệnh, vì sợ hãi. Nhưng mong rằng tất cả chúng ta, dù ở đâu, dù là ai, cũng đừng ai cố giữ mãi viên đạn hận thù khi chiến tranh đã trôi qua, vì chỉ có tha thứ mới là con đường đưa con người đến bình yên thật sự. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã nghe hết câu chuyện này. Chúc quý vị và các bạn bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.